Hi, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Saki Lập Trình. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến với phần 2 con trỏ pointer. Thì chúng ta sẽ đi vào khái niệm của con trỏ. Thì con trỏ là một dạng đặc biệt của biến. Đó. Thực ra thì con trỏ cũng là một biến. Vì là một biến nên nó cũng có hai cái thành phần là địa chỉ và giá trị. Đó. Tuy nhiên thì con trỏ nó khác với biến bình thường là giá trị của một con trỏ chính là địa chỉ của một biến khác. Đó, mình nhấn mạnh ở đây, giá trị của một con trỏ chính là địa chỉ của một biến khác. Tức là thông thường mình có một cái biến thông thường là bằng 5 đi, thì giá trị của nó bằng 5 đúng không? Tuy nhiên đối với con trỏ thì giá trị của nó lại bằng cái địa chỉ của một cái biến thông thường khác, của một cái biến khác. Đấy. Về mặt cú pháp thì để khai báo một con trỏ thì cho đầu tiên là kiểu dữ liệu, tiếp đến là một dấu sao, đó là tên con trỏ, rồi kết thúc bằng dấu chấm phẩy. Rồi ở đây mình sẽ cho một số ví dụ. Đầu tiên là mình khai báo một con trỏ tới một địa chỉ chứa giá trị số nguyên là int này, dấu sao, point 1, point 1. Hay là một con trỏ tới địa chỉ chứa giá trị số thực thì double sao point 2 chấm phẩy. Ở đây mình cho thêm hai cái ví dụ ở đây là int dấu sao này nó dính liền với kiểu dữ liệu này đúng không? Ở dưới là int dấu sao, mà dấu sao ở đây nó không dính liền với kiểu dữ liệu hoặc là tên con trỏ, thì hai cái cú pháp so sánh, cú pháp này nó đúng nha, nó đúng. Tuy nhiên thì không nên sử dụng. Vì sao? Vì khuyến khích là đặt dấu sao gắn liền với tên con trỏ. Vì khi mình nhìn vào này, mình nhìn vào sao tên con trỏ thì mình nhận định ngay đây là một con trỏ. Còn khi mình nhìn dấu sao này dính liền với kiểu dữ liệu, mình nhìn vào tên con trỏ này, đó, thì đôi lúc chúng ta nhầm lẫn giữa tên con trỏ, đây là một con trỏ, với một cái biến thông thường. Đó. Vậy nên khuyến khích là đặt dấu sao dính liền vào tên con trỏ. Ở dưới đây là mình khai báo hai con trỏ này, hai con trỏ thì dùng sao point 5 rồi point 6. Đó. Ở dưới đây int sao point 7 rồi point 8, thì sao point 7 point 8 thì cái point 7 này chính là một con trỏ, tuy nhiên point 8 này chỉ là một cái biến thông thường. Đó. Muốn nó thành con trỏ thì bỏ vào dấu sao nữa, đúng không? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ gắn giá trị cho con trỏ. Đó. Thì hồi nãy chúng ta đã nhấn mạnh là gì? Giá trị của một con trỏ chính là địa chỉ của một cái biến khác. Đấy, thì ở đây mình cho một biến a bằng 3 này. Đó, mình khai báo một con trỏ đến một cái địa chỉ chứa số nguyên đúng không? Rồi ở đây mình gắn giá trị cho nó này, tên con trỏ bằng địa chỉ của biến a, con trỏ boy bằng địa chỉ của thằng a này. Đó, vì giá trị của nó chính là một cái địa chỉ, và mình gắn địa chỉ của biến a. Đầu tiên mình xuất ra là giá trị của a, thì giá trị của a bằng 3 đúng không? Sau đó xuất địa chỉ của thằng a này thì dùng phép toán tử địa chỉ, ở video trước mình đã học rồi. Và a thì nó xuất ra địa chỉ của thằng a. Tiếp theo mình xuất là giá trị của con trỏ boy, giá trị của con trỏ boy này thì mình xuất cái tên của con trỏ ra, thì khi này nó sẽ xuất là 0xf03 vân vân. Thì đây chính là gì? Đây chính là giá trị của con trỏ, mà giá trị của con trỏ chính là địa chỉ của thằng a này, mình gắn này. Đó. Vậy thì con trỏ pointer là một biến chứa một cái địa chỉ bộ nhớ. Đó. Nên khi gắn giá trị cho con trỏ thì giá trị này chính là một cái địa chỉ. Đấy. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ truy cập vào vùng nhớ mà con trỏ đến. Rồi ở đây đầu tiên là khi biến con trỏ đã được trỏ đến một địa chỉ nào đó thì ta có thể truy xuất giá trị tại địa chỉ đó bằng toán tử con trỏ. Sao? Rồi ở video trước mình đã tìm hiểu rồi. Rồi thứ hai là con trỏ là một biến có địa chỉ độc lập so với vùng nhớ mà nó trỏ đến, nhưng giá trị bên trong của vùng nhớ của con trỏ chính là địa chỉ của biến mà nó trỏ tới. Rồi mình sẽ tìm hiểu về cái này. Đầu tiên mình có một con trỏ boy đúng không? Rồi thì mình ở đây là 0012ff76, đây chính là giá trị của con trỏ boy này. Mà 0012 đó chính là gì? Chính là địa chỉ của cái biến thông thường là biến value. Đó, địa chỉ của này, địa chỉ của một biến thông thường chính là giá trị của con trỏ. Thì cái biến value này có hai thành phần, là một là giá trị này, giá trị của nó bằng 5, hai là địa chỉ của nó bằng 00112 đó. Thì mình gán boy, cái biến boy này bằng cái địa chỉ của thằng A, vậy thì giá trị của con boy này bằng 0012. Rồi tiếp theo là ở đây mình cho một cái ví dụ là cho A bằng 3 đúng không? Tiếp theo là mình khai báo một con trỏ. Tiếp theo mình gán giá trị của con trỏ bằng địa chỉ của thằng A. Đó, thì mình xuất ra là giá trị của con trỏ là boy, cái tên con trỏ ra,
thì nó sẽ in ra là 000x90. Đây chính là giá trị của con trỏ, cũng chính là địa chỉ của thằng A. Tiếp theo là mình in giá trị của biến mà con trỏ trỏ tới địa chỉ của biến đó. Thì mình dùng toán tử con trỏ là toán tử sao này. Hôm trước mình học nhớ không? Toán tử con trỏ là sao? Truy cập giá trị thông qua một cái địa chỉ cụ thể. Đó, truy cập giá trị thông qua một cái địa chỉ cụ thể. Mà con trỏ, mà tên của con trỏ này, con trỏ đây chính là một cái địa chỉ đúng không? Giá trị của con trỏ chính là một cái địa chỉ. Đây, địa chỉ đó bằng địa chỉ của thằng A. Vậy thì mình dùng sao tên con trỏ thì mình sẽ truy xuất ra được giá trị của địa chỉ này, địa chỉ của thằng A đó, đúng không? Thì mình sẽ in ra là giá trị của biến mà con trỏ tới địa chỉ của biến đó bằng 3. 3 chính là giá trị của thằng A. Đó, vậy dùng toán tử sao này. Dùng toán tử sao có thể truy xuất giá trị tại địa chỉ đó. Đấy. Tiếp theo là phép gắn giữa các con trỏ. Thì phép gắn giữa các con trỏ mình thông qua một cái ví dụ là đầu tiên khai báo biến x bằng 20, rồi khai báo thêm hai con trỏ là bx và bi, rồi mình gắn con trỏ bx bằng địa chỉ của thằng x, đúng không? Đây x bằng 20, mình gắn bx bằng địa chỉ của thằng x, thì bây giờ giá trị của con trỏ bx bằng địa chỉ của thằng x đó, thì nó trỏ tới này. Tiếp theo là con trỏ bi bằng con trỏ bx, không mà bx nó trỏ tới x, nó trỏ tới địa chỉ của thằng x này, thì bi này nó bằng thằng bx, tức là bi bây giờ suy ra bi giờ nó cũng trỏ bằng địa chỉ của thằng x này luôn. Đó, vậy hai cái biến bx và bi cùng đều trỏ vào địa chỉ của thằng x. Rồi về kích thước của con trỏ thì kích thước của con trỏ phụ thuộc vào kiến trúc mà tập tin thực thi được biên dịch. Tức là nếu mấy bạn là dùng 32 bit thì kích thước con trỏ là 4 byte. Rồi kích thước là 64 bit thì dùng 60 máy tính là 64 bit thì kích thước là 8 byte. Đây mình ví dụ này. Ví dụ như ở đây mình cũng có một con trỏ này, con trỏ int đó, con trỏ boy, con trỏ b, thì mình muốn in ra kích thước của nó thì mình cout ra size of p. Đó, đây là cách in ra kích thước của một con trỏ này. Rồi 8 này không? 8 byte. Đấy. Rồi dùng size of. Rồi giờ mình sẽ làm một số ví dụ để mình test thử mấy cái mình học, thử mình hiểu đúng không nha. Đầu tiên mình cho một phiên A đi, phiên A là bằng 5. Rồi mình xuất ra này. Cout giá trị của A. Giá trị của A. Thì hôm trước mình học mình có thể dùng toán tử con trỏ tỏ đến địa chỉ của thằng A thì mình lấy ra được giá trị của thằng A. Rồi và A đúng không? NDL. Rồi chạy thử này. Rồi giá trị của A bằng 5 đúng không? Giờ mình xuất ra địa chỉ của nó thôi. Cout địa chỉ của A. Địa chỉ của A. Thì dùng nguồn phép toán tử địa chỉ và A. Rồi. Rồi bây giờ mình có địa chỉ của A là 0xabc vân vân. Rồi bây giờ mình bắt đầu này, mình cho một cái biến con trỏ. Đó, con trỏ B1, con trỏ B1. Thì ở đây mình sẽ cho con trỏ B1 này mình gắn, dùng phép gắn giá trị không? B1 là một con trỏ thì sẽ gắn bằng địa chỉ của một biến khác, mình gắn bằng địa chỉ của biến A. Đây. Giờ mình xuất ra đây. Xuất ra gì đây? Xuất ra giá trị đi. Giá trị của con trỏ B. Con trỏ B1 bằng B1 đúng không? NDL. Thì các bạn đoán thêm thử giờ nó in ra cái gì? Giá trị của một con trỏ chính là địa chỉ của biến mà nó được gán đúng không? Bây giờ nó sẽ in ra là đây, giá trị của con trỏ B1 là bằng 0x3. Nó giống này đâu? Bởi vì mình đã gán giá trị của con trỏ B1 bằng địa chỉ của thằng A nên hai cái này giống nhau. Tiếp theo thì mình có thể làm gì nữa đây? Bây giờ mình dùng sao B1 dùng toán tử con trỏ để truy cập vào giá trị thông qua một cái địa chỉ. Đó, địa chỉ chính là giá trị của con trỏ đúng không? Bằng địa chỉ của thằng A. Bây giờ sao B1 bằng 10. Đó, giờ mình xuất ra lại thằng A này.
giá trị của A bằng A. Đúng không? Ở đây chúng ta cũng không dùng phép gán A để thay đổi A đâu, đúng không? Này, từ đây chúng ta đâu thấy A đâu. Giờ mình xuất lại A này. Giờ mình xuất lại A thử coi. A bây giờ bằng 10. Ơi, A bằng 10. Vì sao? Mình cái B1 này thì mình gán bằng địa chỉ của thằng A rồi. Mình dùng toán tử sau để truy cập vào giá trị. Đó, thông qua thằng B1 này, thông qua con trỏ B1 này thì bây giờ mình có thể có quyền thay đổi giá trị. Đó, thay đổi giá trị của thằng A thông qua địa chỉ của nó. Bây giờ thay đổi A là 10 thì mình xuất ra A bằng 10. Mặc dù mình không có dùng phép gán là A bằng 10 ở đây. Đó, mình đã dùng thông qua con trỏ. Thì bây giờ mình thêm một cái biến nữa đi, thêm một cái con trỏ nữa là con trỏ B2. B2 thì ở đây B2 mình gắn là B2 bằng B1. Đây, B2 bằng B1 là gắn hai con trỏ bằng nhau. Giờ mình thay đổi giá trị của thằng B2 bằng 20. Đó, thì mình xuất ra lại là giá trị của A này. Giá trị của A. Rồi, có thể giờ nó bằng bao nhiêu? Giá trị của A bây giờ nó bằng 20. Đó, vì sao? Vì mình đã gắn hai con trỏ B2 và B1. B2 nó bằng B1 rồi. Mà B1 thì nó bằng địa chỉ của thằng A. Vậy giờ B2 nó sẽ bằng địa chỉ của thằng A, đúng không? Nó cùng trỏ vào địa chỉ của A. Dùng toán tử trong trỏ là sao, đúng không? Sao thì mình sẽ thay đổi giá trị của thằng A đi là bằng 20. Giờ giá trị của A là bằng 20. Đấy. Đó, thì con trỏ thì mình thực chất thì mình chỉ cần nhớ nó là nó cũng có hai, nó cũng là một cái biến. Đó. Thực ra con trỏ cũng là một biến, nó mang hai giá trị, nhưng nó mang hai cái thành phần là giá trị và địa chỉ. Tuy nhiên nó khác với con trỏ, với biến bình thường đó, là giá trị của con trỏ chính là địa chỉ của một biến. Đây. Đó. Rồi mình có thể sử dụng toán tử con trỏ này, mình truy cập vào giá trị thông qua một cái địa chỉ cụ thể. Thì địa chỉ ở đây chính là B1 thông qua cái con trỏ B1 này. Đó, con trỏ B1 được gắn bằng địa chỉ của thằng A. Đó, thì mình có thể phép gắn hai con trỏ này, phép gắn hai con trỏ để thay đổi. Rồi ở video sau thì mình sẽ tìm hiểu về tham chiếu và tham trị. Đó, hai cái đó để gắn liên kết với con trỏ này để tìm hiểu sâu hơn. Rồi nếu thấy video này hay thì mình cho một like, một sub, một đăng ký kênh. Rồi sub vẫn là đăng ký kênh đúng không? Một like, một share, một đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.